Xin chào các bạn, rất vui khi được gặp lại các bạn và một ngày mới thì xin chúc các bạn làm việc, học tập thật nhiều niềm vui và tràn đầy năng lượng. Khi các bạn nhìn thấy cái mẫu nhà cấp 4 hành lang chữ L này, các bạn sẽ cảm thấy rất là quen phải không các bạn? Vì mình cũng đã có dịp thực hiện một cái phiên bản trước với cái mẫu nhà này, nhưng mà ở cái phiên bản đó là diện tích chiều rộng là 7 mét, chiều dài là 12 mét. Ngày hôm nay mình có dịp tư vấn cái mẫu nhà này cho một gia chủ với một cái kích thước chiều rộng mặt tiền là 7 mét và chiều dài là 18 mét. Mẫu nhà hành lang chữ L cũng được xem là một mẫu nhà truyền thống ở nông thôn vì bà con mình rất là ưa chuộng lựa chọn cái mẫu nhà này để xây dựng. Chính vì vậy mà ngày hôm nay gia chủ là bạn Tường Vi ở La Dung, Đồng Tháp cũng rất là yêu thích cái mẫu nhà này và cũng muốn bên mình tư vấn lại cái mẫu nhà này cho bạn, nhưng với một cái diện tích mới và một cái công năng mới. Vì sao cái mẫu nhà hành lang chữ L lại được rất là nhiều bà con mình ưa chuộng như vậy các bạn? Vì cái vẻ rộng thoáng, lưu thông gió và ánh sáng tốt, cũng giống như là cái tiện lợi của cái sảnh và cái hành lang này giúp cho ngôi nhà của mình nó trở nên rộng thoáng hơn, lưu thông gió và ánh sáng tốt hơn, và kèm theo đó và việc đi lại thì nó cũng rất là thuận lợi. Ngoài ra tại cái vị trí cái hành lang này mình còn có thể sử dụng cái công năng đó là làm cái bàn uống trà hoặc là tiếp khách. Trong trường hợp nhà mình có đám tiệc thì có thể đãi khách ở cái vị trí cái hành lang này, nó rất là thuận lợi và cũng rất là ấm cúng. Ngoài ra cái nhà chữ N này nó còn có một cái điểm hay nữa là khi mình đi lại cũng giống như là vận chuyển đồ đạc thì mình không cần phải qua cái cửa 4 cánh phòng khách và phòng ngủ, mà mình có thể đi ở cái hành lang chữ L này ở cái vị trí cửa 2 cánh. Đây chính là một cái điểm hay và cái nhà hành lang chữ L mang lại. Còn nhìn tổng quát cái nhà hành lang chữ L này cũng có thể xem là một cái nhà nở hậu các bạn. Nở hậu để mà đón phong thủy và tài lộc theo như cái quan điểm của bà con mình. Chính vì vậy mà cái mẫu nhà chữ L được rất là nhiều bà con mình ưa chuộng lựa chọn xây dựng. Cái phần sảnh và cái hành lang bên thì được đúc bê tông nha các bạn. Từ cái phần mà sảnh trở ra phía sau thì được đập tôn một mái. Về cái chiều cao nền đó thì vì cái nhà này cái chiều dài nó 18 mét, chính vì vậy mà mình thiết kế cái chiều cao nền nó là 5 bậc tam cấp nha các bạn. Tổng chiều cao nền là 750. Mình cũng tư vấn cho gia chủ trong trường hợp cái nền của mình nó cao vậy thì mình cần phải ốp đá chẻ cái chân nền, vì vật liệu đá chẻ được xem là vật liệu rẻ nhất trên thị trường hiện nay, và cái giá của nó dao động từ 40 cho đến 45 ngàn một bao trên là 0,8 mét vuông, và hiện nay thì cũng không có cái vật liệu nào mà rẻ hơn đá chẻ để làm cái chân nền hết nha các bạn. Về cái 5 bậc 5 cấp ở trong trường hợp gia chủ mình có điều kiện thì mình sẽ ốp đá hoa cương, còn nếu như kinh phí của mình hạn hẹp thì mình sẽ chuyển xuống cái phương án là ốp gạch giả đá nha các bạn, thì cái độ hoàn thiện của nó cũng rất là đẹp và cũng rất là hợp lý. Nhà cấp 4 này được thiết kế rất là đơn giản các bạn, không quá nhiều những cái chi tiết trang trí cầu kỳ phức tạp. Cái mặt tiền được thiết kế là cột vuông kẻ chỉ. Còn cái cửa tại cái vị trí cái bệ cửa 4 cánh thì được kẻ chỉ con âm để tạo cái điểm nhấn bằng cái màu sơn. Được thiết kế đầy đủ công năng các bạn, có phòng khách kim phòng thờ, 2 phòng ngủ, một phòng sinh hoạt chung, một phòng ăn, 3 nhà vệ sinh, một phòng thay đồ. Có thể nói không gian ở bên trong rất là rộng thoáng và từng không gian một đều được đặt để riêng biệt để nó có thể phát huy hết cái vai trò của từng cái không gian một. Tại cái vị trí bếp và cái phòng ăn thì được thực hiện bởi một cái vách ngăn các bạn. Cái vách ngăn này nó có tác dụng là về phong thủy, ngăn giữa cái không gian bếp và cái khu vực phòng sinh hoạt chung ở cái phía trước, giúp nó đảm bảo về mặt phong thủy. Cái vách ngăn này được thiết kế là cái vách ngăn hở để khi mà mình nấu nướng thì mình có thể phóng ra một cái tầm nhìn ra cái phần sảnh và cái phần sân phía trước. Còn về cái phần cửa của cái nhà cấp 4 này thì được mình tư vấn cho gia chủ là cửa nhôm xin pha màu trắng nha các bạn, giúp cho ngôi nhà này nó trở nên hiện đại, thanh mảnh và sang trọng hơn. Trong trường hợp mà nếu kinh phí của mình hạn hẹp thì cũng có thể chuyển xe xuống cái phương án là cửa thép sơn tĩnh điện màu trắng nha các bạn. Còn về cái phần cái gạch nền của nhà này thì mình tư vấn là gạch 80-80, vân giả đá maple,
Vì cái gạch hiện đại bây giờ là 80-80, gạch bóng kính, khi cái độ hoàn thiện của nó rất là cao, cái gòn của nó thì nó rất là nhỏ, chính vì vậy mà giúp cho ngôi nhà mình nó trở nên sang trọng hơn, và sử dụng gạch 80-80 để theo kịp với thời đại và xu hướng hiện nay. Vì với những cái loại gạch 60 trở xuống thì những cái nhà sản xuất người ta cũng đã dần bỏ mẫu rồi nha các bạn. Còn về cái màu của cái nhà cấp 4 này thì màu nền đó chính là màu trắng, còn cái màu nhấn đó chính là màu tím hoa đậu biếc. Vì đây chính là một cái màu mà nó cũng rất gần gũi với tự nhiên và cũng được rất là nhiều người yêu thích, chính vì vậy mà mình chủ đích phối cái màu này. Trong trường hợp mà gia chủ không có thích cái màu này, mình có thể lựa chọn lại một cái màu khác theo phong thủy, cũng giống như là cái màu mình yêu thích. Còn về cái trần của cái nhà này thì được thiết kế là trần thạch cao vượt cấp hết nha các bạn. Vì hiện nay để mà lựa chọn một cái phương án trần thạch cao và trần khung xương nổi thì mình cũng khuyên bà con mình nên mạnh dạn đóng trần thạch cao, vì nó giúp cho ngôi nhà mình nó trở nên sang trọng hơn, cứng cáp hơn và tăng cái giá trị sử dụng hơn. Những cái ưu điểm mà trần thạch cao mang lại thì mình cũng đã có phân tích ở một số cái video trước về trần thạch cao. Nếu bà con mình nó quan tâm thì tìm đến những cái video về trần thạch cao của mình để tham khảo và tìm hiểu thêm. Vì cái nhà này cái chiều dài của nó là từ 18 m, rất là rộng rãi, chính vì vậy mà được thiết kế là nhà cầu và nhà tắm riêng, giúp cho cái không gian sử dụng ở cái khu vực nhà vệ sinh này nó trở nên rộng thoáng hơn và nó có một cái sự tách biệt hơn. Ngoài ra mình cũng chia sẻ thêm một phần nữa là với những cái mẫu nhà ở nông thôn như thế này thì nhất thiết là mình phải có bố trí cái cửa hậu nha các bạn, để nhằm giúp cho cái ngôi nhà mình nó trở nên lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Còn cái cửa hậu nó còn có đóng một cái vai trò, đó chính là cái cửa thoát hiểm đó nha các bạn. Chính vì vậy mình cũng không nên bỏ qua cái cửa hậu này thì ngôi nhà của mình nó sẽ rất là bức bí. Việc lưu thông gió và ánh sáng rất là tốt các bạn, đến từ cái phần hành lang chữ L, cái phần có khoảng sân trước, cái khoảng sân sau và cái khoảng ở phía bên trái và bên phải, giúp cho ngôi nhà này nó trở nên lưu thông gió và ánh sáng được tốt hơn. Đây cũng chính là một cái phần mà mình cũng rất là lưu ý trong những cái sản phẩm mà mình được thiết kế, mà mình cũng thường hay nhắc ở những cái video về những cái mẫu nhà mà mình đã chia sẻ. Cái nhà này có thể nói là cái phần mái các bạn được xây thùng nha các bạn. Vì để tạo một cái điểm nhấn ở cái phần cái cánh én này thì mình sẽ tạo một cái cạnh bo tại cái vị trí xây thùng để giúp cho nó có một cái điểm nhấn và cái ngôi nhà mình nó trở nên thanh mảnh hơn, nó tạo cái điểm nhấn khác biệt hơn. Sau đây mình cũng chia sẻ một phần mà bà con mình rất là quan tâm về cái phần chi phí của một cái mẫu nhà cấp 4 này như thế nào, để được chia ra làm hai phần. Phần thứ nhất là nhân công thì nó sẽ dao động đi từ 1 triệu cho đến 1 mét vuông nha các bạn. Còn về hoàn thiện vật liệu và nhân công của cái mẫu nhà này nó sẽ dao động từ khoảng 4 triệu trở lên 1 mét vuông. Trong cái trường hợp mà mình ốp gạch ít, trong cái trường hợp nếu như mà mình ốp gạch cao hoặc là ốp gạch nhiều thì nó sẽ dao động tăng cái giá nó lên nha các bạn. Có thể nói xây dựng được một cái ngôi nhà cấp 4 hành lang chữ L như thế này đó chính là cái niềm mơ ước của rất là nhiều bà con mình ở nông thôn, và có thể nói là rất là đáng mơ ước và cả cuộc đời có thể xây dựng được một ngôi nhà như thế này đó các bạn. Mình vừa cùng các bạn trải qua phân tích cái mẫu nhà cấp 4 hành lang chữ L ở nông thôn này. Hy vọng thông qua cái mẫu nhà mà mình chia sẻ gửi đến bà con cô chú bác và anh chị có thêm sự lựa chọn và sự tham khảo trước khi xây dựng cho mình một ngôi nhà như mơ ước. Mình chia sẻ thêm một phần nữa với những cái mẫu nhà hành lang chữ L này thì cái chiều rộng của cái hành lang nó dao động đi từ 2 m cho đến 2,5 m là nó đẹp nhất nha các bạn. Nếu như mà mình làm nhỏ hơn cái khoảng này thì cái hành lang chữ L của mình nó không có phát huy hết cái vai trò công năng của nó. Thông qua cái video này mình cũng xin chân thành cảm ơn bạn Tường Vi ở Lê Dung, Đồng Tháp đã tin tưởng và giao cái nhiệm vụ thiết kế cho bên mình. Một lần nữa xin chân thành cảm ơn. Video của mình đến đây là xin kết thúc và bây giờ xin nói lời chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những cái video lần sau.